tới giờ ông ơi. Xin mời thí sinh tiếp theo. Dạ, em chào ban giám khảo. Chào em. Chào em. Dạ, hôm nay em tới đây em có một ít quà quê gửi cho ban giám khảo. Trời ơi, quý quá. Được ơn em. Cái này của tôi mà. Tôi được trước. Thả ra. Cảm ơn em. Ai ạ? Cái này là cái gì vậy anh? Dạ, con rắn. Em đi thi mang rắn chi em? Dạ, cho ban giám khảo ngâm rượu uống. Ôi trời ơi. Rồi, em thi đi. Dạ, hôm nay em xin biểu diễn tài năng phong kim. Em không kiếm mà em móc gì dưới đó vậy em? Dạ, em lấy cây cu của em ra để em có. Gì? Dạ, cây cu hành. Ờ. Anh cho em mượn cái đầu của anh. Anh là anh rất thích mấy cái tiết mục mạo hiểm vậy nè. Bruh. Tự tin lên em. Ổn đi. Anh chuẩn bị tâm lý nha.